Công ty Fujimoto nhập Mỹ nhập khẩu về Việt Nam bộ bơm xăng cho dòng xe Mitsubishi phiên bản Mitsubishi Eclipse 1996. Bộ bơm xăng được công ty Fujimoto nhập Mỹ nhập khẩu trực tiếp từ Mỹ với thương hiệu Delphi. Delphi là một thương hiệu của Đức, chuyên sản xuất và bơm xăng cũng như các hệ thống điện cho các dòng xe nhập châu Âu cũng như nhập Mỹ. Delphi Technology. Bộ bơm xăng gồm mặt thân bơm và đường ống bơm cũng như lọc bơm. Bộ bơm xăng tương thích cho tất cả các dòng xe Mitsubishi phiên bản từ 1991 đến 1995. Quý khách hàng có nhu cầu về các sản phẩm phụ tùng cho các dòng xe GDM, vui lòng liên lạc công ty phụ tùng của tôi nhập Mỹ. Chúng tôi đã được tư vấn về giá cả cũng như các giải pháp về phụ tùng với giá cả và chất lượng tốt nhất.